studio phía trong của nhà ga. Đây, phía này là một cái building nó khá mới, đang xây dựng, nó khá hay. Tên của nó thì cũng khá là mỹ miều. Future Museum, bảo tàng tương lai. Đây, cái building này thì nó là cũng một cái building, nó có cái kết cấu trúc khá đặc biệt. Phần bộ của nó là cái hệ khung thép, một cái hệ khung thép mà đặt trên một cái đế móng. Thì cái hệ khung này là gọi là trong kết cấu nó gọi là diagonal grid system. Ở các cái mắt lưới nó được gắn với nhau á, rồi nó hàn với nhau và nó chịu những cái tầng ở sàn nó đặt trên những cái nút lưới á, rồi sau đó tất cả cái đó nó đặt trên một cái bệ bê tông đây. Này gọi là Future Museum nha. Mình đi qua rồi. Khu này là kế với cái Future Museum này là nó là cái khu này nó gọi là Dubai World Trade Center, trung tâm thương mại thế giới ở Dubai đây. Những cái building này là building cao tầng đầu tiên của Dubai. Building trắng trắng nó gọi là World Trade Center phía xa, còn mấy cái building cũ là nó là có khoảng 20-25 tầng thôi, khoảng 20 tầng thôi. Thì nó là cái building đầu tiên ở cái khu này đây, xây khoảng những năm khoảng 80, khoảng 82 gì đấy, 1982. Đó là những cái building mà cao tầng mà đầu tiên của Dubai này. Rồi lại thấy một con metro mới nữa đến. Mình đi lên trên này một tí nữa thì có vẻ thấy mưa nó đã có giảm bớt rồi hả? Thấy mưa nó có bắt đầu giảm bớt nhiều rồi. Này, bây giờ mình thấy cái cảnh bên ngoài nó rõ hơn rồi đúng không? Thấy đây là cái đường metro đây. Cái hệ thống metro ở Dubai thì nó có một cái đặc điểm nó rất là hay, là cái metro này nó hoàn toàn là điều khiển tự động hết. Tức là mọi người nó không có tài xế gì hay là lái tàu gì ở trên đoàn tàu cả. Mọi thứ là nó đều là computerized, automatic control hết. Tức là người ta điều khiển tàu, người ta ngồi chỉ có ngồi trong phòng thôi, ngồi trong văn phòng của ở đâu đó thôi. Sau rồi người ta sẽ điều khiển cái tàu này thì nhìn thông qua mấy cái camera ở trên màn hình nó chạy thôi. Tất cả là điều khiển tự động hết nha. Đổ dừng rồi đi là tất cả là điều khiển tự động hết, không có, hoàn toàn là không có cái tài xế nào ở trên tàu. Hai đầu tàu là mình đang đứng ở một cái đầu tàu, mình phía sau của đầu tàu. Thì cái đầu này là mình thấy cái tàu nó chạy. Còn cái đầu kia của cái tàu đó, nó cũng không có tài xế đâu. Cái đầu kia của tàu là cái khoang đó, gọi là khoang VIP hơn. Thì nó dành cho nhiều người mà người ta mua cái thẻ đặc biệt đó, người ta được chỗ ngồi rồi trả nhiều tiền hơn đó. Chỗ ngồi nó thoải mái hơn, rồi rộng rãi hơn, rồi hít chen lấn hơn thôi. Đây, khu này mình đi đến là cái này là nó gọi là Zafiria Station rồi. Khu này, cái Zafiria Station này thì nó gần một cái văn phòng của nhà nước, nó gọi là cái Immigration Bureau, sở di trú và nhập cư đó. Đây, bên cạnh này là nó cũng có một cái rất là nhiều công trình đang xây đây. Đây có một cái công viên mà nó cũng khá lớn ở trung tâm của Dubai, này gọi là Zabio Park. Bên cạnh mình thì cũng có hai anh đang đứng nói chuyện qua lại, thì nó cũng hơi ồn một tí nha. Đây cái chiếc tàu nó đang đến đây. Chưa bên này nhìn nó cũng khá là nhỏ xinh, elegant designs and nice looks. Mình đi lên tí nữa là nó có những khu này là phía xa nó gọi khu này là Bur Dubai. Thì mấy cái
khu này là cái khu mà lâu đời rồi của Dubai. Ngày xưa bờ Dubai thì nó chỉ có hai cái khu là bờ Dubai và Dira thôi. Mình đang đi lên cái trên này khu nữa, thì phía bên này của nó gọi là Dubai Creek, là cái sông chính của Dubai á, sông nước biển á, sông nhưng mà nó không phải là sông nước ngọt mà là sông nước biển. Thì nó chia Dubai ngày xưa ra là hai phần, là một phần là Dira phía bên kia sông, ở phía này mình đang đi này, mình đang đứng trên nó gọi là bờ Dubai. Đây, phía xa là bờ Dubai, là cái quận mà nó cũ lâu đời thứ hai ở Dubai này, sau cái quận Dira thôi. Chỗ này nó cũng là có nhiều cái công trình nó khá cũ, nhiều cái mà dạng như nó xây theo kiến trúc truyền thống đó. Mà có một cái video đợt trước mình đã quay ra một cái khu mà mình đi chơi rồi, Asip á, là nó gần ở cái khu bờ Dubai này ha. Dubai Creek ngày xưa nó là cái cảng mà cảng sông á, nó có vẻ chính của Dubai. Rồi sau đó cái thành phố Dubai từ cái cảng đó người ta phát triển lan tỏa ra thôi. Sau này nó mở rộng ra thì nó phải xây thêm một vài cái cảng mới như là Port Rashid hay là Jebel Ali Port. Thì sau này càng ngày càng phát triển lên thì mấy cái cảng như là Jebel Ali Port nó phải trở nên cái cảng mà phổ biến và cái cảng chính của Dubai ngày nay. Đấy.